và nhạc múa không lời của Aso nhạc múa. Các bạn nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé.
nồng nhiệt chào mừng chào đón toàn thể quý vị quan khách đã cùng nhau bất chấp thời gian riêng tư, thời gian và ngày của mình vẫn cùng nhau hội tụ đông đủ về đây tại bản củ xã Thuận Châu, tỉnh Sơn La để cùng nhau tham dự chương trình lễ mừng tân gia đại cát của gia đình ông bà Hòa Khánh và hai em Quốc Cường trong buổi trưa ngày hôm nay. Với những lời nói đầu tiên, cho phép Kim Dung và anh Đức Trình xin được thay lời cho những người làm chương trình, thay lời cho tân gia chủ xin được gửi đến toàn thể quý vị quan khách lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và một lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Vâng thưa quý vị thân mến, và ngày hôm nay là ngày tốt đẹp trời và xin mời bạn hữu cùng tôi vui vầy bên nhau cạn chén vây đầy, chúc cho nhà mới và tràn đầy niềm vui, luôn luôn rộn rã tiếng cười, ngập tràn tiếng hát rạng ngời mắt ai, trải qua những chuỗi ngày dài, say cất miệt mài bao đêm. Và giờ đây đã hết buồn phiền, ngắm nhìn thành quả thì cũng yên bừng rồi. Vâng thưa quý vị thân mến, ngôi nhà cũng chỉ là nơi để che nắng che mưa, mà còn là nơi để chúng ta nơi về sau một giờ làm việc mệt mỏi, và cũng là nơi để mọi thành viên trong gia đình kiến tạo nên những khoảnh khắc hạnh phúc nhất của tổ ấm. Và sẽ không để quý vị phải đợi chờ thêm một giây phút nào nữa. Giây phút này xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị, chúng ta sẽ cùng nhau hướng nhìn về mình về phía cánh cổng sân sạp và sẽ cùng bao lấy những tràng vỗ tay thật lớn thật nồng nhiệt để cùng chờ đón tân gia chủ sẽ cùng nhau trở về trung tâm sân khấu để cùng ra mắt diện kiến tới toàn thể quý vị. Và xin được trân trọng kính mời đại gia đình ông bà Hòa Khánh. Vâng thưa quý vị thân mến, và ngày xưa báo câu phần vợ thuần trong thì tát biển đông cũng càng, mà đàn ông xây nhà, đàn bà thì xây tổ ấm. Và thế lẽ đó, bạn sẽ cố gắng không hủy đại gia đình vạn thuốc của. Thưa quý vị, và sự nhận diện cao quý của toàn thể quý vị chính là món quà vô cùng hạnh phúc, là niềm vui nhân đôi dành cho tân gia chủ. Tuy nhiên trong quá trình tổ chức cũng như là tiếp đón chắc chắn sẽ còn nhiều thiếu sót. Mong rằng quý vị sẽ thông cảm và bỏ qua cho gia đình cũng như là ban tổ chức ạ. Vâng thưa quý vị thân mến, và ngày hôm nay đây hân hoan mừng bạn đến khánh thành nhà, kiên cố cao tầng mà lại đẹp quá ta, mà nội thất bày vào thì trông khéo vậy, mà từ nay mưa nắng át lùi xa, và hai bàn tay trắng thì tạo nên công nghiệp, mà đời bất âu lo bởi xế ta, có công gieo hạt nay hái quả, mấy vần thơ gửi tới toàn gia. Vâng thưa quý vị, và bố Hỏa thì còn đang bận rộn với những vị khách của gia đình ở phía dưới, và giờ lành thì cũng đã điểm rồi. Và những nhân vật được quan trọng của buổi trưa ngày hôm nay cũng đang có mặt trên trung tâm sân khấu. Và để gửi lời chào tới toàn thể quý vị quan khách, xin mời đại gia đình của chúng ta sẽ cùng nhau cúi một khối cúi thật sâu để ra mắt và gửi lời cảm ơn tới toàn thể quý vị. Trân trọng kính mời. Vâng thưa quý vị thân mến, vào ngày hôm nay đây chúng ta có trăm nơi để đi nhưng chỉ có một nơi để về, đó chính là mái ấm gia đình. Và chúng ta có thể có rất nhiều mối quan hệ xã hội ngoài kia, nhưng tình thân gia đình vẫn là điều thiêng liêng nhất, nơi chúng ta được sống trong sự vun bọc, quan tâm, chăm sóc, thấu hiểu và sự sẻ chia. Vâng thưa quý vị thân mến, nhà là nơi có rừng sâu cánh cửa, là nơi trốn để đi về, chứa đựng đủ đầy những cung bậc cảm xúc và là niềm hạnh phúc của các thành viên trong đại gia đình, và ước mơ xây dựng được cho mình một ngôi nhà khang trang đã từ lâu đã trở thành ước mơ bình dị của mỗi một con người. Vừa xin được chúc mừng. Thưa quý vị, và trải qua những năm tháng nỗ lực không ngừng cố gắng, trong đó có cả mồ hôi và nước mắt, thì đến ngày hôm nay, đại gia đình ông bà Hòa Khánh và hai em Quốc Cường cũng đã tạo dựng được cho mình một ngôi nhà khang trang, một ngôi nhà bao nhiêu người hằng mong ước. Và niềm vui, niềm hạnh phúc đó của gia đình đã được nhân lên gấp nhiều lần khi có sự trở về đây chung vui và chúc mừng của toàn thể quý vị. Và hơn nữa, hôm nay được xếp là một ngày thật đẹp, tháng thật lành, ngày 9 tháng 6 năm 2026, tức là ngày 24 tháng 4 của năm Bính Ngọ, với sự đồng tình nhất trí của tất cả các thành viên trong gia đình. Và đặc biệt có sự hiện diện chứng kiến của toàn thể quý vị quan khách có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay. Anh Đức Trình ơi, phải không để quý vị phải đợi chờ thêm một giây phút nào nữa. Ngay sau đây, ban tổ chức xin được trân trọng tuyên bố lễ mừng tân gia đại cát của gia đình ông bà Hòa Khánh và hai em Quốc Cường chính thức được bắt đầu. Xin mời tất cả quý vị sẽ cùng bao nhiêu tràng vỗ tay thật lớn để cùng chúc mừng nha. Và cứ mời đại gia đình của chúng ta sẽ cùng đợi những nụ cười và tươi lên đi nào.
Thì thưa quý vị, và như vậy là với những bản phát sáng lưu ly, những tràng vỗ tay nhiệt tình của toàn thể quý vị kèm với tiếng nhạc rộn ràng vang lên, cũng đã chính thức báo hiệu rằng lễ mừng tân gia đại kết của gia đình ông bà Hòa Khánh và hai em Quốc Cường đã chính thức được bắt đầu. Và em Kim Dung xin được bàn phép thay lời cho đông đảo toàn thể quý vị quan khách có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được kính chúc cho đại gia đình chuyển vào ngôi nhà mới an khang thịnh vượng giàu phú quý, vàng vào nhiều ký, tiền vào tỷ tỷ, khỏe như lực sĩ, và trong nhà lúc nào cũng nhiều tiền tỷ cho ông bà và em nhá. Vâng thưa quý vị thân mến, và ngày hôm nay đây, mang hoa mang rượu đến mừng tân gia, thơ đủ trang trang được chuyển nhà, hơn một năm trời vui đón khách, vừa sang nhà mới lại đầy hoa. Vâng thưa quý vị thân mến, và ngày hôm nay đây, và để cùng chúc mừng cho buổi tiệc mừng tân gia đại cát của thân gia chủ của chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay, thì về bên phía đại gia đình hạnh phúc, các con các cháu đã chuẩn bị những món quà rất tuyệt vời và ý nghĩa để cùng chúc cho đại gia đình ông bà Hòa Khánh trong buổi trưa ngày hôm nay được tấn tài tấn lộc tấn bình an. Với thưa quý vị thân mến, và món quà đầu tiên cho phép ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu và kính mời vinh danh lên trên sân khấu món quà rất tuyệt vời và ý nghĩa đến từ gia đình con Khánh Linh và gia đình cháu Quang Anh vợ làng chồng. Kính mời. Thì thưa quý vị, và trong suốt quá trình làm nhà thì chắc hẳn là ông bà và hai em cũng đã đón nhận được sự giúp đỡ từ những người thân họ hàng làng xóm, hay là những lời động viên tinh thần từ những người bạn bè. Và trong ngày vui trọng đại này thì gia đình cũng sẽ đón nhận được những phần quà yêu thương đến từ những người thân thương trong gia đình. Và chúng ta cùng chào đón lên sân khấu những phần quà yêu thương được trao bởi gia đình con Khánh Linh và gia đình cháu Quang Anh đã trở về sân khấu với những bó hoa yêu thương của mình để chúc mừng cho đại gia đình ngày hôm nay. Thưa quý vị, và món quà thì tuy nhỏ nhưng mà tấm lòng sáng tỏ trời cao, thay cho lời chúc ngọt ngào, chúc cho gia chủ đời đời an khang. Thưa quý vị, và giờ phút này được cùng chính thức khai tiệc cho buổi trưa ngày hôm nay thì xin được trân trọng kính mời đại gia đình của chúng ta cũng sẽ có những chén rượu thật là đong đầy tình cảm để kính mời tới toàn thể quý vị quan khách trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Thưa quý vị, và ngày hôm nay tất cả chúng ta đã cùng nhau hội tụ đông đủ về đây với chung một lý do để cùng chúc mừng tân gia đại cát cho gia đình ông bà Hòa Khánh và hai em Quốc Cường. Và chắc chắn rồi, những lời chúc tốt đẹp của toàn thể quý vị muốn gửi tặng tới gia đình, chúng ta cùng gửi qua những chén rượu thật là đong đầy tình cảm và những tiếng kêu đầy cảm xúc được không cả nhà ơi. Và xin mời toàn thể quý vị quan khách, chúng ta đã cùng nhau trở về đây rồi. Sẽ cùng rót đầy những chén rượu của mình và sẽ cùng rơi cao thật cao chén để chuẩn bị vô cùng với đại gia đình kia. 1, 2, 3, Dô! 2, 3, Dô! 2, 3, Chúc mừng tân gia đại cát, xin mời! Xin mời toàn thể quý vị và đại gia đình chúng ta sẽ cùng hướng kia. Vâng, và giờ phút này xin được trân trọng kính mời đại gia đình của chúng ta sẽ cùng nhau trở về từng bàn tiệc cơm tiệc rượu để mời rượu và gửi lời cảm ơn tới toàn thể quý vị quan khách đã cùng nhau trở về đây để chung vui và chúc mừng cho gia đình. Trân trọng kính mời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.